Kỹ thuật trồng khổ qua. Chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong video ngày hôm nay. Đến với video ngày hôm nay, tôi xin chia sẻ với tất cả các bạn kỹ thuật trồng khổ qua cũng như kinh nghiệm phòng trừ sâu bệnh gây hại trên khổ qua. Để trồng đạt năng suất cao, khổ qua là một loại rau ăn trái, có thể trồng được quanh năm, năng suất khoảng 3,5 tấn trên 1.000 mét vuông đất. Tuy nhiên, để trồng đạt năng suất cao thì các bạn cần chú ý một số vấn đề như làm đất, chăm sóc, tưới nước, bón phân và phòng trừ sâu bệnh gây hại, cũng như một số biện pháp để tăng năng suất và chất lượng trái. Trong video ngày hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn cách trồng và chăm sóc cho cây khổ qua. Thứ nhất là làm đất. Làm đất là khâu rất quan trọng, tạo tiền đề cho sự phát triển sau này của cây. Các bạn cần dọn sạch tàn dư thực vật trên đồng ruộng nhằm hạn chế sâu bệnh từ vụ trồng trước tồn tại và gây hại cho cây trồng. Cần cày xới cho đất tơi xốp và thoáng khí, như vậy đất sẽ giúp giữ ẩm tốt hơn, giúp rễ cây phát triển mạnh hơn. Ngoài ra, khi đất thoáng khí sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho vi sinh vật có lợi phát triển. Vi sinh vật có lợi sẽ ức chế vi sinh vật gây hại phát triển trong đất. Để cây phát triển tốt thì đất cần phải có nhiều chất dinh dưỡng, do đó trong giai đoạn này các bạn bổ sung phân lót vào trong đất. Lượng phân này sẽ ngấm vào trong đất và dự trữ chất dinh dưỡng cho cây sau này. Lượng phân bón trung bình cho 1.000 mét vuông đất như sau: 60 kg phân NPK 20, 20, 15 và 100 kg lân. Ngoài ra, nếu có điều kiện các bạn bón thêm từ 500 đến 1.000 kg phân hữu cơ, lượng phân hữu cơ này giúp giữ ẩm cho đất tốt hơn và tạo môi trường cho côn trùng sinh sống làm tơi xốp đất. Sau khi bón phân các bạn cần chôn vùi phân vào trong đất nhằm hạn chế phân bị rửa trôi. Cây khổ qua cần rất nhiều nước nhưng không chịu được ngập úng, do đó đất trồng cần phải cao ráo và thoát nước tốt. Thứ hai là ngâm hạt. Sau khi làm đất xong các bạn bắt đầu ngâm hạt. Để hạt nảy mầm đồng đều các bạn cần ngâm hạt trong nước ấm khoảng 60 độ C, dùng 2 phần nước sôi cộng với 3 phần nước lạnh, chúng ta được nước ấm khoảng 60 độ C. Và ngâm trong 3 giờ, sau đó vớt ra, tiếp tục các bạn dùng một cái khăn sạch thấm nước và vắt khăn cho ráo nước. Cho tất cả hạt vào trong khăn, gói lại và ủ, 24 giờ sau mở ra kiểm tra, nếu hạt đã nảy mầm thì đem trồng, nếu hạt chưa nảy mầm các bạn rửa hạt để ráo và giặt khăn ủ lại như ban đầu. Làm như vậy ủ tiếp khoảng 12 giờ nữa hạt sẽ nảy mầm, các bạn có thể đem trồng hoặc ươm trong bầu trước khi đem trồng. Lưu ý, khi các bạn ngâm hạt trong nước ấm chỉ cần ngâm hạt trong khoảng 3 giờ, vì khi ngâm trong nước ấm giúp kích thích hạt nảy mầm tốt hơn. Nếu ngâm trong nước lạnh thì thời gian nảy mầm chậm hơn và thời gian ngâm sẽ dài hơn. Hai là khi ủ hạt các bạn trải hạt thành một lớp mỏng trên khăn, hạt sẽ hút ẩm từ khăn sẽ nảy mầm đều hơn. Ba là khi hạt nảy mầm các bạn trồng càng sớm càng tốt, vì khi rễ phát triển dài sẽ khó trồng hơn. Thứ ba là gieo trồng. Khi làm đất xong các bạn cần tạo một lỗ nhỏ trên luống trồng, lỗ có đường kính khoảng 5 cm và sâu khoảng 4 cm. Cho xơ dừa hoặc chất hữu cơ vào trong lỗ để gieo hạt. Chất hữu cơ này giúp giữ ẩm tạo điều kiện cho cây con phát triển tốt hơn. Khi hạt nảy mầm các bạn đem gieo, khi gieo hạt các bạn gieo hạt ở độ sâu từ 1 đến 1,5 cm. Độ sâu này là tốt nhất để hạt nảy mầm và cây vươn lên mặt đất nhanh hơn. Nếu gieo hạt sâu hơn cây vươn lên mặt đất chậm hơn. Mật độ trồng, nếu trồng vào mùa mưa các bạn trồng cây cách cây là 0,7 mét, vì mùa mưa khí hậu mát mẻ cây phát triển mạnh. Nếu trồng mật độ cao cây sẽ cạnh tranh ánh sáng với nhau, làm giảm năng suất. Nếu trồng vào mùa nắng, cây cách cây là 0,6 mét, vì mùa nắng cây phát triển yếu hơn mùa mưa, trồng thưa năng suất cũng sẽ thấp. Các bạn cần ươm thêm khoảng 5 đến 10% số hạt để trồng thay thế những hạt không nảy mầm hoặc những cây bị chết. Sau khi gieo hạt, nếu có điều kiện các bạn trải rơm trên mặt luống trồng, để giúp giữ ẩm cho đất. Ngoài ra rơm rạ còn tạo môi trường thuận lợi cho sinh vật có lợi phát triển làm cho đất tơi xốp. Thứ tư là chăm sóc. Khi cây được từ 5 đến 7 ngày tuổi, các bạn cần tưới phân cho cây, giai đoạn này các bạn cần tưới UG và axit humic, sẽ giúp cây phát triển bộ rễ mạnh hơn. Khi cây được 14 ngày tuổi bắt đầu bón phân cho cây, các bạn bón phân xung quanh gốc cách gốc khoảng 10 cm. Các bạn bón phân NPK 20, 20, 15, sử dụng loại phân tan nhanh. Liều lượng khoảng 15 đến 20 kg cho 1.000 mét vuông đất. Tùy theo độ phì nhiêu của đất mà các bạn cần tăng hay giảm lượng phân bón cho phù hợp. Sau đó cứ 5 đến 7 ngày bón một lần cho đến khi kết thúc thu hoạch. Khi cây lớn các bạn cần tăng thêm từ 5 đến 10 kg phân cho một lần bón, đặc biệt là giai đoạn cây cho trái rộ, vì giai đoạn này cây cần nhiều dinh dưỡng để nuôi trái.
Tuy nhiên, khi bón phân các bạn cần quan sát màu lá để tăng hay giảm lượng phân cho phù hợp. Nếu màu lá hơi vàng thì cây thiếu phân cần tăng thêm lượng phân, nếu lá quá xanh cần giảm lượng phân, vì cây quá tốt sẽ giảm khả năng cho trái. Các bạn có thể nhận biết cây quá tốt như sau. Lá xanh và mỏng hơn bình thường. Thứ hai là chồi phát triển mạnh. Khoảng cách giữa các lá, hay còn gọi là lóng cây dài hơn so với bình thường. Khi cây được từ 5 đến 7 lá thật, các bạn cần bấm ngọn, để lại trên thân 5 lá. Cây phát triển chồi, các bạn giữ lại 3 chồi khỏe bên trên. Cắt bỏ những chồi bên dưới vì những chồi này cho trái rất kém và trái nhỏ. Tùy theo, nếu mình để nhiều lá nó ra nhiều chồi. Và những cái lá dưới này chồi nó rất yếu và nó rất là chậm. Do đó... Khi cây được khoảng 3 tuần các bạn cần làm giàn cho cây leo, giàn có độ cao khoảng 1,8 mét. Độ cao này là thích hợp nhất cho cây leo và thuận lợi hơn khi chúng ta thu hoạch trái. Giàn các bạn có thể làm giàn theo kiểu chữ A như thế này. Khi cây được khoảng 40 ngày tuổi cần làm giàn phía bên trên, vì cây khổ qua có thể bò dài đến 5 mét, phần giàn bên dưới cây chỉ cho trái được 50%, còn lại phần bên trên khoảng 50%. Trong thời gian đầu khi cây mới bắt đầu leo giàn, các bạn cần theo dõi và vắt ngọn lên giàn cho cây leo lên. Những chồi không leo được lên giàn khả năng cho trái sẽ giảm đi. Nguyên nhân là do những chồi này cho trái nặng sẽ làm chồi bị gãy ngang dẫn đến làm tắt mạch dẫn trong thân cây. Các bạn cần phải quắt nó lên như thế này. Quắt nó lên. Các bạn thấy đây, nó bị cong cái thân xuống nè. Cái này nó sẽ bị nặng quá, nó đè xuống nó sẽ bị gãy là nó không cho trái hiệu quả các bạn. Bạn cần vắt nó lên vậy cho nó đứng lên. Cây cần rất nhiều nước, do đó các bạn cần tưới mỗi ngày một lần, đặc biệt vào mùa nắng các bạn cần tưới mỗi ngày 2 lần, như vậy sẽ giảm hiện tượng chín trái non trên khổ qua. Khi cây được 45 ngày tuổi, cây bắt đầu cho trái, sau 5 đến 7 ngày cây cho trái rộ. Lúc này các bạn cần tăng lượng phân bón để giúp cây có đủ dinh dưỡng để nuôi trái và phát triển trái cho các đợt kế tiếp. Trong giai đoạn cây cho trái rộ, nếu không cung cấp đủ dinh dưỡng cho cây, đợt trái tiếp theo sẽ giảm rất nhiều. Nếu chăm sóc tốt thời gian cho trái có thể kéo dài đến 45 ngày. Và năng suất có thể đạt từ 3,5 đến 4 tấn cho 1.000 mét vuông đất. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với tất cả các bạn kinh nghiệm và cách trồng khổ qua. Video của tôi đến đây xin tạm dừng. Video tiếp theo tôi chia sẻ với các bạn về kinh nghiệm phòng trừ sâu bệnh gây hại cũng như cách để tăng khả năng cho trái trên cây khổ qua. Các bạn hãy đăng ký kênh để theo dõi và chia sẻ cho bạn bè cùng xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.